Moscow. Lát đâu quên. Còn lát đâu quên. Khách sạn đầu tiên ở Moscow, Katina. Bây giờ tối quá nè, đó nè, chứ không phải ấy đâu, tại trong hình này nó cũng tối lắm nè, hình như không có đủ ánh sáng. From Soviet times, because Moscow became the capital after the revolution of 1917. Before that, St. Petersburg was the capital, and then Lenin transferred the capital back to Moscow in 1918. And Stalin, after Lenin, there was a leader with the name Stalin, and after the victory over the Nazi Germany in 1945, Stalin wanted to have real capital times a day in summer, and sometimes one time a day in spring and autumn, and practically no in winter because everything is frozen. Russia, Moscow, Kremlin. And today no Kremlin for us inside. Tomorrow, today it's closed, Thursday day off for Kremlin museums. Tomorrow we will be inside. Today you can see it outside, towers and the walls. And today read the most important cathedral. And we will see the cathedral again and again because we always be close to Kremlin. We have to drive rings and rings. That's why if you don't take photo now, you will take it later. So don't get worried because our highlights are in the center, and we will be here, I suppose, during our time, several times. We will be close to the Kremlin, close to the big cathedral. And get ready to leave the bus. I suppose in 2 minutes the bus will stop, not for a long time. The bus will not be in the place. Usually we call him and he picks us up, or we go to the place where he stops. Biggest cathedral. In front of us will be left-hand side. This is the library, city library and state library, the biggest in Russia. As it is the capital city, you understand that we have a lot of things which are the biggest, the most important. This is the complex, many buildings for the library. In front of the library, our greatest Dostoevsky, Fyodor Dostoevsky, Crime and Punishment, The Idiot, Gambler. So get ready to leave the bus, dear friends. Well, arrange everything soon. We are leaving. So to Red Square. I will make the first stop near the monument, please. You will see me. I will walk to the monument near the History Museum. And đây là thành phố của Moscow. Red Square. Red Square. Đây là quảng trường Lenin, mộ cái chỗ mộ của Lenin. Đây mộ của ông già Lenin nằm ở đây, nhưng mà nó không cho đi vô bên đó.
Kia ra chụp gì đâu có được. Nữa. Nói tức chết luôn. Chị ba ra chưa ha? Chưa. Ba chị ba ngồi xuống. Nhắn rồi chưa? Rồi đây. Chúng ta Chưa. Bắt đầu rồi. Đây là mộ của ông Lenin. Đây là mộ của ông già Lenin. Giờ em chưa thấy hình, quay lại. Nha, quay đầu lại nắng, đi lại nắng không quay. Can we keep the money by sales and So, dear friends, we have 100 museums in Moscow. You can pay everywhere, but But Yeltsin was inside, the house was badly damaged, then restored, and now it's a house of the government of the Russian Federation. Left hand side you can see the bridge where the tanks were. Left hand side Hotel Ukraine in the Russian language. And in a distance, left hand side, modern buildings, yeah, so with glass. This is the Moscow of the 21st century, not completed. It will be financial center, offices, and we together walk to the lunch place, to the restaurant. one for you. Yeah, yeah. Đưa ra đứng. Đứng gì đúng đấy. Em biết rồi, em đang quay Mặt đều. quay bởi mặt đi. No. Từ móc cho con từ Khoan, chị đứng ở chút xíu đi. Nó không có được sáng lắm. Rồi. Yes. Đi đây chụp nè. Anh Thanh chụp giùm mấy bạn. Yes. Chị giữ rồi. Con chưa? Cái này kêu bằng cái gì không biết nữa à. Chị muốn chụp không? cái họ thấy Này cũng gọi là NASA. bị điện gì không? Đây, cũng như cả đi đứng ở chỗ đó em Thôi. quay. Đừng giận mà. That is City Tower in Moscow.
Chị đứng đây lại đâu. Chị vô đi, chị vô. Đây vô chị. Екатерина Шалгина. Moscow River and for the để em quay được rồi chứ khỏi chụp cảnh đâu.
xuống rồi trở lên rồi thì sợ phải chậm thì xuống xong chậm thì thôi trộn nó nhá để xa biết này là nó nghe trộn thì đúng không? Không đâu. Wedding days, you can see a lot of limousines. They don't own, we can rent. Not so expensive for wedding party. It's convenient. Many people in one car. They travel like you to the places, and they take photos. Red Square, so New Maiden Convent, the Christ the Savior Cathedral, Victory Park, and Mình tắt hình nữa đi qua. chỗ nào Nghe nè. bóp chỗ nào bóp chỗ nào Bóp này hả? Nha. Đi đưa ngược lại. Đây gọi là Điện Cẩm Linh in Moscow. Nhưng mà như nó đẹp bằng ở dưới sen đời là cũng Sao rồi? ngàn vàng nó mà vua chúa đen đẹp hơn. चिपटा को आदत पहले दूसरी को आदत लग रही है ना चिपटा में। हाँ हो गया अब सबका वहाँ का प्लान Đâu, tại trong cố ý em quay mà. tưởng em chụp hình Chỗ làm việc vẫn còn làm việc của Điện Cẩm Linh. Russland hat uns unsere Bärensteinhöhle gebaut. Đây vẫn còn mấy chỗ là Điện Cẩm Linh, phía sau của Điện Cẩm Linh. bắt đầu chỗ nào nữa bây giờ đó mấy mà cái bằng mấy mà người mà đồng trinh á là chi Mấy bà đồng bóng là quân Nga quánh đó, còn bây giờ thằng mùa đông đó. and now how many people? Em thấy nhóm mà đại 9 million. 9 million. về cho con nó biết chỗ chạm xe lửa ở đây mà nó gì đó. 9 million. But not in Moscow, outside Moscow train. Trời đất ơi, 9 triệu. Tụi con coi cái cảnh ngay trạm xe lửa ở Moscow.
ngay chạm xe lửa của Moscow. Very nice, very new as well. Ba con đứng ngay chạm xe lửa chờ bà nào mẹ không biết nữa. Đây là trường đại học lớn nhất của Moscow. Trường đại học lớn nhất của Moscow. Gọi là cái cây chìa khóa. Chìa khóa ô là chìa khóa. Cái này có ổ khóa đem theo không? cái lễ nó là sao vậy Châu? Thì đã thấy nè, tức là hai người thương nhau á, thì nhân viên cái tên cho cái ổ khóa, rồi khóa xong rồi cái chìa thì điện vào xong thì nó Cầu quay xuống. Thôi được rồi chứ, mình dưới không? Cũng thế thôi. Em đau giò quá em dưới. Đây là cái phòng first class của Moscow, đi St. Petersburg. Là phòng không thấy gì hết. Hai giường ngủ. Chút sát quay, chút sát, đằng đi, không có bu quay. Ok. Ở ngoài cảnh
Không biết rồi. Có trách nhiệm với người chạy cho nước bay đi cái đàng hoàng chứ không có lộn xộn nữa. Ladies and gentlemen, we are now in the outer garden. The park consists of two parts. This is the outer garden and the palace. And behind the palace there is the lower garden on the hills. And there are the main fountains here. Most fountains are still not functioning right now. They will be switched on in approximately half an hour or 40 minutes. That's why first we will go to the palace, what you can use here inside. And when we finish the palace, you will see the fountains. They will start functioning. Here in the Neptune had an opportunity to see its native town. Yes, after 200 years after the production. Now these original statues of the 18th century are on its original place. Đây là chỗ Palace, Peter Palace. Some little bit alright. In such a way that from every point you can see not one but two hats here, and from every point. And if you look from beneath, here if you come close and look from beneath, you will see that it has 3 hats and 3 wings, yes, and 3 cords. It's made specially. Vẫn còn là Peter Palace. Mình biết rồi, đứng đây bán gì em bán. Wow, xa quá nè, cảnh này đẹp quá, nó chụp chứng dính không? Ở đây là trước hoàng cung. Right now we are seeing here again all the cung điện mùa đông của Peter. Yeah. Tôi bỏ chị đi toilet mất thời giờ quá.
Russian dollars. And British meaning very pictures of the collections are. Winter Palace is the oldest. It was constructed in the middle of the 18th century. It was finished in 1761. It took more than 20 years to build it all. The architect Rastrelli, the same architect as in Peter Parker's favorite architect of Empress Elizabeth. Rastrelli designed the whole palace. kêu bằng cái gì nữa, nhưng mà nó vẫn còn ở thành phố Chesapeake. Vice versa, ladies are supposed to cover their heads. So if you have possibility to cover, if not, well, that's okay. But usually we cover. Goddess of art, which looks actually like Catherine the Great. The Academy of Arts is still functioning. It is still the university, so it's still the academy. And in front of the academy, the embankment is decorated with sphinx. They are real sphinx from Egypt. They were excavated in 1820s in Egypt, bought by Russian ambassador and by water by ship. They were brought here to St. Petersburg, and now they decorate the embankment. The sphinx are 3,500 years old. And we are going to spend there about 5 minutes, kind of photo stop. 我们就快要这边停车，给大家下去。
治疗河就是中文叫做涅瓦河啊，这是这圣彼得堡的最主要的一条河流因为也是这条河流这个圣彼得大帝才建他的第一个城堡在这边这条河流本来是用来防卫这个。Our way around the city. Dạ. Đi cầu phải không? Thấy cầu ở này hả? Rồi. So that this is typical roof of the 18th century. Here you can see some other palaces of the 18th century built for the nobility, the palaces and the governmental buildings. The red and white building that we are going to pass, you can see now this side of it only, but it is very long. In the 18th century, there was nothing in front of this building. It was on the square. Here, so to your left, you can, and nearby this bright, well, greenish and white building. This is Chamber of Curiosities, first museum of St. Petersburg, also founded by Peter. You know, Russian people are very superstitious. We believe in spirits and ghosts and so on. And Peter wanted to fight superstitious. He wanted to educate people. And that's why he founded the museum, where different curiosities from all around the world were collected. And we are going now along the spit of Vasilivsky Island, Basin Island. There was the first port here, along where they have less buses. So you will be able to come to the embankment called the Dnieper, 4 biggest rivers in Russia. So and the square, which is so nice and empty now, it used to be full of people selling different goods at the days when there was the port. The port was here up to the middle of the. Đây là chỗ phòng thủ của đại đế Peter, phòng thủ để đánh với Thụy Điển. Đây là bến cảng của bến cảng phòng thủ ở của anh Peter. Nhà thờ của Alexandra, nhà thờ lớn của Alexandra bị ám sát ở đây. Alexandra bị ám sát. Này đẹp quá. Nhà thờ đẹp. Hả? Không còn tay. Dòng trong của nhà thờ. Đi qua. Rồi quay chút đi, quay thơ. Nhà mình đi tới đâu bà đi tới đó đó chị. Đang đứng trên tàu.
Chị chỗ này kêu bằng gì chị? Cái nhà thờ gì mới nói đây, không biết nhà thờ gì đây. Dạ, nhà thờ gì đây? Dạ. Coi coi cái bảng ở đây nè. Chở đi đâu là nó chở chỗ nó có hết. Em không nói nó là không biết chỗ gì. Through special gears that draw the bridge. There were 7 similar bridges across Fontainebleau at the end of the 18th century, but later the bridges were made permanent. They are not drawbridges anymore, and only 2 of the similar bridges survived. This one, and there is one more. Other bridges were rebuilt for different reasons. So we are going along Fontainebleau, and in the 18th century, the part of the city left-hand side, it was the city. The right-hand side, there were suburbs. Now it is the very center of the city, just the downtown. The main road was, even at that days, was Nevsky, and that's why Anichko Bridge was again the main bridge and the main place where people entered St. Petersburg. And you know that Peter the Great, he wanted people to make the houses in stone here, but we are very poor of stone. Very little stones in this area. We don't have mountains, we don't have many hills. That's why Peter the Great made the law. The law was that every visitor, everyone who wanted to come to St. Petersburg, had to bring a stone with him. Just a kind of a fee for entering the city. And that made the stone building process much faster, definitely. So we saw with you that our ideal street, the square, and now we are back on the Nevsky. This part of the Nevsky is quite wide, about 60 meters wide, but Nevsky is not the same during all its length. In some parts it's shorter, like narrower, like 20 meters wide, and in some parts it is 60 meters wide. Left now you can see the grayish building, one of the buildings of St. Petersburg Library. We passed one of you on Moskovsky Prospect, one of the buildings of the library. Nearby, to your left, you can see long yellow 2-story building, one of the most famous and the oldest. And again, to your right, you can see corner building in Art Nouveau style, which was built for sewing machine company Zinger, and now it is main house of books. Main department store that sells houses. To your left, you can see the Cathedral of Our Lady of Kazan, with 2 statues in front of it, to Kutuzov and Baklai de Tolly, 2 Russian field marshals that conquered Napoleon. And the cathedral was finished in 1811. It was made by Voronikhin, Russian architect. And interesting fact about that cathedral is that it was the first church consecrated after St. Isaac's, appeared here already in 1710. Later, St. Isaac's was rebuilt several times. This one, the last period, was built from 1818 up to 1858. It took 40 years to construct it. You know that St. Isaac's Cathedral is the 4th biggest in the world. The biggest cathedral is St. Peter's in Rome. Then goes St. Paul's in London, then St. Maria in Florence, and then St. Isaac's in St. Petersburg. St. Isaac's was the main cathedral after Revolution. After Revolution, it was taken by Bolsheviks, and they decided to have the Museum of Atheism.
longer, so it was closed for believers but open as a museum. But after the end of the Soviet power, these churches, it is still a museum. This cathedral is still a museum, but not a museum of atheism. Just common museum when you can see the interiors. On this square, you can also see the monument to your left, the monument to Nicholas I. This is a very, very rare monument because it has only 2 points of support. It was very well balanced, and it was also made by very good French sculptor Claude. Not only monument decorates the square. If you look to your right, you can see the building with the flags. This building is the seat of St. Petersburg Parliament now. It is called Mariinsky Palace because it was but there is not much left here in town, and what we are going to see soon then directly ahead of us, these are some 200 meters, 200 meters, not more, of all in all 153 kilometers of the wall what was surrounding West Berlin. West Berlin was quite big. By the way, I will show you later of Berlin Wall what I mentioned before, 200 meters of all in all 153 kilometers of the wall, what was surrounding West Berlin. West Berlin was quite big. Here right, right inside. Bức tường là bên phải là duy tường thời xưa đó, duy tường Berlin. Không, tại vì nó có ngoài sau có một đoạn đó, tức là nó để những cái gì đó mình qua không được, qua là nó bắn. 右手边看到这个几支破林围墙，但是人家拿的很多石头啊，因为他破林围墙弄倒的时候，很多人都来弄一些石头放回去纪念，所以呢，我们看到那个墙上才很多那个洞。So and this is the east. We are on the east side of the wall. East side. Now on the other side of the wall this was west. Here east, on the other side of the wall west. No? We are on the east side of the wall. We are on the east side of the wall. If we can park, we make here a short photo stop, but only a short photo stop because we are not allowed to park here for a longer time, so let's say 5 minutes, not longer than 5 minutes was not possible. Không, ở bức tường chút xíu mình sẽ đi nữa. Đây hồi nãy mình đi qua để giới thiệu cho mọi người biết thôi. Chút xíu mình sẽ đi. Đây là có hai cái nhà thờ, một cái là Pháp, một cái là bên Đức, là nhà thờ Pháp nhưng mà thờ Đức. So, the French cathedral, ahead of us the German cathedral, and on the middle of the square is this big and beautiful theater, the Schauspielhaus. Now there's a concert house, a festival hall for classic music. And I think I can say that this is a beautiful square. And then we stop here for 5 minutes. Please, not longer than 5 minutes. No? We cannot stop here longer. We don't want to become trouble with the police. No? Chụp em nè. Nhà thờ của Pháp. Chụp không em chụp cho. The water. This church here on the other side, left hand side, is the oldest here in town, the Nikolai Church. And here we have stone building, so some 150
years old, and directly ahead of us is well just called City Hall. Bức tường nghệ thuật. Nếu anh biết rồi. You see it now here a bit better. Here now on the left hand side, no? Left. So and airing is a matter of taste, especially of Berlin. We call our city government Senate, what means the councilmen are senators, and the first man here in town is the governing mayor. What is here at the present time Mr. Klaus Wobereit. There where the big cathedral is, the island of museums, the boulevard or the avenue unter den Linden, Forum Friderizianum, Brandenburg Gate, and this area is soon dominated with a big number of significant historic building monuments. Here for enormous amounts of money, a huge entertainment conventional complex, the Palace of the Republic, already history gone. And the decisions were made. In 2 years we are beginning then here with the reconstruction of the Royal Palace for a very ambitious museums project for the Humboldt Forum. And that's why this strange looking bluish thing, the Humboldt box. This is an information center temporary for the reconstruction of the Royal Palace / Humboldt Forum. But look right, on the right hand side is the Treasure Island, Treasures of Mankind, the island of museums. Now the island of museums contains all in all five big museums, not 5 big museums, so real treasure island. Now the old museum, the old National Gallery, the new museum, Pergamon Museum, and the big Bode Museum, all in all 5. And if you look now over your shoulders, then you can catch a view on the impressive west facade of the cathedral, half right here behind us, if you look over your shoulders a bit. And then in a couple of years the Royal Palace will cover again this entire big empty area here on the other side, so you have to just a little bit fantasy. And ahead of us here, coming on the boulevard or the avenue unter den Linden, on the lime trees. This was before the main avenue here in the center, before we cross then here a channel, the Kupfergraben or the nice palace bridge with its beautiful marble statues. If you look here on the right hand side over the water, then you can see behind other parts, other sections of the island of museums. The people who are standing on this bridge, they are queuing because they want to see our most beautiful ambassadress here in town, the 3,300-year-old beautiful Egyptian queen Nefertiti. Nefertiti's bust is an original, 3,300 years old, and her residence is here the new museum on the island of museums. Here holding the Pig's Pink, this is the old arsenal or armory, nowadays the main building of the German Historic Museum. There's quite a lot to see here. Here on the left hand side, after the Crown Prince residence, follows the residence of the princesses. Then ahead of us on the left hand side, where the flag post is empty, the old Royal Opera, the Estate Opera, but at the present time closed. It is undergoing a general renovation. Here on the right hand side is this nice antique temple, the new guardhouse, what is followed by this palace with 2 wings. This was before a royal palace, the palace of Prince Heinrich of Prussia. He was the brother of Frederick the Great, since 1810 the main building of the Humboldt University. And ahead of us, left hand side, after the Opera House with curved facade, this is the old Royal Library. Also maybe just a short sentence about the Humboldt University on the right hand side. Albert Einstein was here 20 years professor, and one of the 29 scientists, one of 29 who brought the as professors of the Humboldt University the Nobel Prizes to the Humboldt University. 29 splendid names from Max Planck till Albert Einstein. So, and ahead of us, His Majesty, Germany's most famous king. He lived some 250 years ago, Friedrich II or Friedrich the Great,
And while he was old, he was named by his people the Old Fritz. Fritz is the German shortcut for Friedrich, Friedrich in English, Frederick. You were before in Russia, and that's why, because of these Fritzens, we became from the Russians our nickname, die Fritzens. The Russians take our nickname in Russia, die Fritzens. The Germans are die Fritzens in Russia, and that's why we call the Russians. Turn left, driving then here's the... Cái này ở phía bên Tây Ba Linh. So, and by the way, now we can say here, let's go west. We are leaving now the eastern part. There we are now. So half right ahead of us, some 300 meters half right ahead of us, is another huge glass and concrete building with tube on top. This is the Chancellor's office. We don't say Prime Minister, is a Chancellor. So Mrs. Angela Merkel's office. First we try to then here now through this big park, through the Tiergarten. Then in a couple of minutes we come back. We come back here. And then we show you as well all these other buildings here around the Parliament, the Reichstags building, as well the main train station. And from there we drive then to Checkpoint Charlie. And if we will see with the Brandenburg Gate a photo stop, but it depends if we can park with our bus. In the office, Mrs. Merkel's office. Directly ahead of us, the neighbors, the Swiss. Behind the Swiss embassy, then the flagship, or should better say flag harbor of our railway company, our central station, our main train station, what is soon our next destination. Now here on the right hand side, other big glass and concrete buildings. They are hosting offices for the members of parliament, meeting rooms, library, archive of the parliament, and. Yeah? Lain hở là sẽ ngu. See? So the photograph. Я с алюминиевым, Yeah, for another side, but I think the same. Anh biết rồi. Đó cái mới, cái này cái cũ. Cái cũ đó. Chị, có nó khoét tường qua kìa chị. Dạ. Nhưng mà đục cũng được một chút quá. Cái di tích 1961 Thằng này mới gặp đâu quen. Rồi chụp cho người nào cũng muốn. Vậy đó,
là chính phủ mới bỏ tiền ra là 1993 mới xây lại cái nhà thờ này, và mãi tới 2006 mới mở lại cho dân chúng đi vào tham quan, tức là mới xây xong. 在右手边看到这个高高那个这个顶上面就是那个圣母大教堂，也是一个巴洛克式的建筑。本来这个建筑就是18世纪建起来的，但是后来因为明清曾经那个炸弹曾经破坏了这个教堂，东德时期呢就没有拿钱出来重建，一直到toàn là nó hai bên bờ sông, nó xây những cái kiến trúc là hai bên bờ sông. Con sông này đó, sông là gọi là con sông Yi Bể. 这个是易北河，也是最这个城市主要的河流。那它旁边两旁的建筑全部是沿着这个河的旁边而建的。看到右手边这个就是欧古斯特的意式的铜像，也是包金。ở bên tay phải mình thấy cái tượng này đó, tượng cởi ngựa này đó là tức là午餐以后就围到这个地方给大家在这里拍照。Sau cái thời kỳ văn hóa phục hưng của Ý là cũng là bắt nguồn từ nước Ý. Yeah. 这里这个就是那个đây là nhà thờ Đức Bà của vẫn còn đổ đâu? Dạ ở đó kìa. Dạ. Phía sau của nhà thờ. Nimm sie beide auch wegen den, auch kein Problem. Der Ehemann sagt, was ist denn das? Cái hai bằng cung, bằng cung. Ja, was? Đúng rồi, đây là vô.
Ngồi đây mình phải dạ vậy thôi cho cái ra mình ra. Ở bên mình ít có được nhà thờ nào mà lớn như vậy đó. Bên đây là mình nhớ giữa tiệm bạn Đức. Cái chỗ này nó thời xưa gọi là Czechoslovakia, là tại vì nó hai dân tộc nó tụ họp lại, là một cái là Slovakia, một cái là Czech. Sau khi thì hai dân tộc tụ. Đây là trên khách sạn Czech, trên cao nhìn xuống.这里除了人家来这里这个船水因为这个温泉之外呢，还是那个水晶玻璃的产地。Hết bệnh đó.这个酒店也可以进去。Khách sạn này có hồ nước nóng. Gì hết á. Gì đó ở cái bà đó bà bắn này kia chết bà ra tòa không nhớ sao? Dạ. Bậy đó. Vẫn còn nằm trong thành phố của Czech. Đây là nơi nổi tiếng của Czech về khu suối nước nóng chữa bệnh. Anh say qua em giúp anh.
Ao lịch nó cũng như đồ cũ, đồ qua mùa. Thì đổi chứ. So, das ist legendäre Hotel Butt. Das ganz groß hinten, das große Gebäude ist Hotel Butt. Không bể. Không bể đâu. Nước nóng quá đâu. Anh đứng đó cho em quay cái anh quay lên. Rồi. Chụp em cái này chỗ này cái kia. Của thành phố.现在我们来到这个布赖格，捷克的首都这个就是伏尔加河。伏尔加河。中文叫做什么？伏尔加河。伏尔加河。对。你讲的没错。伏尔加瓦河是吧？伏尔加瓦河。Trung Cổ đẹp nhất của châu Âu, của Đông Âu。这个城市因为它没有受那个战火破坏，所以呢，人家说这个城市是东欧的最漂亮的中古城，超过600年了。Bên tay phải ở cái trước mặt mình đó là một cái nhà thờ xây từ thế kỷ thứ 14. Cách đây cũng hơn 600 năm. Quá trời. Skoda đó, không biết là bên Úc có bán cái hiệu này không? Không có hả? Có gì? Slovakia và Hungary, 4 nước nó bao bọc cái nước này. 这个国家是在4个国家的中间它是一个内陆的国家，就是四面都没有海。这个4个国家包围它就是德国、匈牙利、波兰跟那个斯洛伐克。Trời ơi, thấy building nào building lấy thấy sợ luôn. Bốn phòng cái toilet cũng跟着旗子走。Đây là Opera House của thành phố Tiệp.
Đây là viện bảo tàng. Ik vind eigenlijk het wonderbaar dat je dat lekker chút rồi mấy bả lên đi Hàn Quốc. Chút Viện bảo tàng hả? Bảo tàng, viện bảo tàng. Đây là viện bảo tàng quốc gia. Here on the northern side of the park. Ai cũng chụp ông này cho không chụp ông kia. Ở đây là trụ sở của Czech, nơi làm việc của tổng thống. Lấy cảnh nào lấy cái tự nè. Chị chụp không? Em chụp cho. Qua. This is not sold to the government, and nowadays government is giving these palaces to disposal to different state institutions. So, for example, the first two palaces, the Baroque Palace, the Renaissance Schwarzenberg Palace, are given to disposal to the National Gallery. So they are the exposition of our National Gallery. The palace on the top, the Toscani Palace from the 17th century, all the built in Baroque style, so the as well as the palace, the only one still serving important purpose. So these days, it's the seat of the Archbishop, the leader of the Catholic Church. Of course, it's not only his private residence and the entire office that you see nowadays. But it's still close to public as the Archbishop's seat. He was the first Czechoslovak president who became president immediately when the independence of the Czechoslovak Republic was proclaimed in the year 1980. He was the one who decided that Prague Castle, the original seat of the kings, will be the office of the president. So nowadays, until these days, some spaces of the castle are reserved for the president. Right now we can continue to have a look at the viewpoint. Chỗ này là main gate của trụ sở. Này là around ở trên building nhìn xuống.
Ok. All this preserved lấy để ý đường nào vô. was built in the Gothic style in the half of the 14th century. Later it was decorated by circus figures, and until the 19th century, only women. It's Baroque Palace. In the corner is a Benedict convent. Benedict convent is where vô chuồng luôn. Ông này đi ra mới được, ông kia đang bóc cái gì ra? Thiệt á, ông mang kiến. Mang kiến. Em thấy ông bóc cái gì ra? Sữa nó nè. Là hỏi ông móc gì? Gì? Tại sao lại không mang kiến? Hai Tại ông này muốn mang kiến. Không, hai người hết. Chắc nắng lên rồi. Nắng lên rồi. Bước. Đi. 5 bước là tới, mỗi lần 5 bước nha. Dẹp nó súng ha. 5 bước. 5 bước, 2, 3, 4, 5. Đi luôn rồi. Đi nãy là mỗi lần lại là 5 bước á. Còn hết. Hết rồi. Đây là nhà thờ của wow. Không ngờ đâu mà chị. So right now we are standing in Không, front lúc of the ngờ nó main lớn church. Main Only church. here at the Prague Castle, but in the entire Czech Republic. This church was designed as a burial place of two kings. It's a place where Saint patrons of our country are buried. And last but not least, also Czech crown jewels are kept in the church. In fact, the third church of Anh the đứng same đây. name is standing. Em biết rồi. The first church is white. Something like okay, so let's go to Wow. the entrance of the famous place. Bên trong của nhà thờ. Trời quá trời lớn, lớn hơn mã. Cái nhỏ.
entered the Cathedral St. Vitus, we entered the new space, the neo-Gothic part from the 19th and 20th century. You can't see any difference between the old part and the new part because it was built as a precise copy. All around the church, there is a circle of 23 chapels. Each is dedicated to a different saint, and each served also as a burial place of the church. It's a combination of all styles because during the centuries the church was several times robbed or destroyed by fires. So right now we are going to walk all around the church, and I'm going to point out the most interesting details of the decoration. From the beginning of 20th century, it was originally planned to be a main altar, but because the author of the crucifixion converted from the Catholic to the Protestant church, it has never been consecrated, so no service can be served by this altar. It's only a decoration. Cross nave. Medieval churches were built on the shape of the cross to remind the crucifixion of Jesus Christ. It's also the borderline between the old part of the church and the new part of the church. Originally, instead these two columns ran a simple brick wall, which finished the construction in the beginning of 15th century when the Reformation started. Later, this beautiful choir was built on the end of the church, but when the construction should continue, they moved it to side so they could continue the construction and finish the church. This beautiful piece of architecture survived, but it brings quite a big problem for the services because right now the man who plays on the organ can't see the priest by the main altar. So there's always somebody who's giving a sign, play or stop play, and nowadays they have a camera system. Regarding the main nave, you can see there a couple of other interesting details. A part of the neo-Gothic altar, you can see white marble tomb of the first Habsburg, Ferdinand I, his wife Queen Anne, and the eldest of their 15 children, Emperor Maximilian. You can also see the Baroque pulpit used by the priest for speeches, and also the Baroque statues are decorating the columns in the transept. They are representing the same motifs of our country. From this angle, you can also see the three largest windows in the cathedral. All of them are from the beginning of the 20th century, so they are not medieval. The medieval windows didn't survive. Below the main nave, there is a crypt where the kings are buried. But because of the climate condition, it's closed to public, and only the archaeologists and scientists can enter down the church. Okay, so as I and Royal Oratory was connected with a special corridor directly to the Old Royal Palace. So kings could go very comfortably directly from their private rooms straight to the church. One of the most interesting detail of decoration, which has no relation to the church or religion. This wooden carving was created in the beginning of the 17th century, and it's depicting the historical event which happened in the year 1620. It was the end of the Protestantism period in our country because then the Protestant army lost the battle with the Habsburgs, and you can see it had to escape from the city. But far more interesting is to see how Prague looked like in that period. So this is the Prague Castle area, still with the deers in the mold, and still with a fortification system. This is the lesser town, but there is no church of St. Nicholas we saw from the viewport because it was built later. You can also see Charles Bridge as the only bridge in Prague, but without a statue decoration. Again, the old statue was placed on the bridge in the 1683. Approximately 50 years after the creation of this wooden carving. Crossing the river, you get to the old town. Here you can see the Teen Church, the old town hall. You can see Teen Church as unfinished tower, and there is a
chalice in between the towers because it used to be a main Protestant church, later controlled by Catholics again. So the chalice has been the church. Here's buried here. Here's a coffin. Here are buried the bishops and the archbishops. Okay, so right now we are still in the oldest part of the church. The construction of the church started by these chapels on the very end because churches are usually built from the east. So as soon as some part of the church was built, it could be used for services. You can see on the side of the chapels there are tombs of the Czech kings from the first royal family. This is one of the Archbishop of Prague, and here you can see the Ich würde sagen, von hier haben wir noch eine bessere Terrasse. Wir sehen erstmal das größte barocke Gebäudekomplex in Prag. Bởi vì nó phản chiếu ánh nắng á. Vielleicht haben Sie schon über die Ermordung Wallensteins gehört. So in the afternoon you will have a chance to take lots of pictures around the square. You can also continue in the direction of Charles Bridge or turn around the corner to Wenceslas Square. This is the heart of the city with lots of souvenir shops and other shopping possibilities. Cái này lát rồi mình ra mình Old Town in here, gọi là Old Town. Hồi nó còn trở lại mà. Qua thì giữ lại ai muốn đi đâu rồi đi, rồi ai tham quan thì giữ lại đâu. Old Town. Rồi thì giống là cái nhà này nè, ở ngoài sau mình thấy cái mặt tiền cái nhà này, cái đồng mặt không thôi mà nó cũng có một đồng hồ nó gọi là viết là hay viết là phức tạp. Tại trong cái đồng hồ này đó là nó không chỉ là giờ mà có tháng, có ngày, có giờ mà mặt trời có giờ, tức là ngày ngắn ngày dài, mặt trời mọc lên, mặt trời đậm xuống, rất là phức tạp. Tại nó có 3 cái vòng tròn ngoài là giờ hiện giờ bây giờ, vòng tròn ngoài rồi á là cái giữa cái nhỏ đó là thuộc về cái phương pháp là cái tức là mình kêu là trong tháng nào cho nên nó rất là màu, tại vì nó không làm cái này không làm xong vua làm cái gì không làm cách nào thời xưa áp móc hay là cho tại giỏi quá ra sau này thì đương nhiên là bị tiêu chết, tại vì Dálnici je velká klikaren. em ơi Đó.
Chúng có ai? Lẽ cũng cái đúng đó. Em nói cho chị nghe, ổng cốc mở miệng một cái thì chị nghe à. Cho chị nói hồi ổng ít nói. Khoan để em lấy. Đây kêu 13 mà nó thấy nè, đứng tạm chỗ này coi chụp hình có ô của quay đi. Dạ. Chụp. Cái cầu này coi như là cái cầu này là coi như là Âu nhất của châu Âu là năm thế kỷ thứ 14. Có dòng Việt Nam ở đây nè. Ơi, em thấy rồi nhưng chỗ này cái đây. Quá trời, cái này bị người ta đi đông quá mình không có thể mà dồn cái cầu được cái này. Rộng có mấy hình cái nước chảy. Chụp em bôi nhìn nước rồi chảy đi. Này đó trên cầu nhìn xuống. Khoan để em quay cái trụ cột về cho con coi. Đây chị chỉ ngủ. Chơi thầy cắt nước cắt rồi em. Của tiền. Ôi em thấy là nó ngày xưa nó cũng là văn minh lắm chứ. Bây giờ áo ngày xưa nó
krásnej krás, zelený krás, hej na nebo, že něco ukrást, lebo koňa, lebo volí, hej lebo dívča, povej volí. Po motoce chodila na kačený boháva, po motoce chodila na kačený boháva. Kač, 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 kačena, nasypem ti zeleného jačmena. Kač, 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 kačena, nasypem ti zeleného jačmena. Ječmena nedá, poživím za ti nedá. Ječmena nedá, poživím za ti nedá. Ječmen, oči máš, za jinýma pozeráš. Ječmen, oči máš, za jinýma pozeráš. Đây là thành phố của Bono. Ở đâu? 20 phút đây phải không? Ở tại đây phải không? Ở đâu? Ăn chưa? Đợi khúc đó. Đây đúng rồi, đợi chỗ cái tượng màu vàng đó. Đúng rồi. Đợi tượng màu vàng. Là tượng của chú. Tượng màu vàng. Đây là nhà thờ của vua. Đây nè. Dạ, cao không chụp thấy được gì anh. Đây là xung quanh từ trên cao quay xuống của thành phố Bono. Ôi ôi, nó cao tới chót vót. Cao tới chót vót. Phải nói qua đây nhiều cái đền thờ. Ở đây bắt đầu đi vô Phô Lệnh. Chắc đến Phô Lệnh. Đây là nơi trại tập trung. Đây là nơi Eastern territory of Poland is incorporated into the Soviet Union. The western territory, including this place, the town of Oświęcim, was incorporated into Germany, into Third Reich. So Poland is from map of Europe. This place was incorporated into Germany. Poland was under Nazi occupation. And those who were against Hitler's policy
nơi nhốt tù hồi đệ nhất và đệ nhị thế chiến. Mùa đông á, những người mà phạm tội nó không cho mặc áo, đi ra ngoài có bạn chịu. Family vậy đó. Anh tưởng viết đàn ông không? Nguyên family đàn bà, đàn ông không nói chuyện với Đức. Mấy cái hành định. Tôi tắt nó hoài không được, kỳ quá à. Thấy không? Thấy những người Do Thái nó xin mỗi lần nó phải làm đàn lễ, làm xin gì đó, mỗi ngày nó cũng phải xin làm cái này là của đàn bà. Thấy cái cò dài là nó đi kia rồi. không bây giờ phải đợi
Please notice the windows, as I was saying, were bordered up with art so that people have thẩm vấn trước khi đưa đi chết. Quá trình ngon. Đây. Ngay lò chiêu. Nếu mà nó đòi euro tôi thiếu là 350.000. Có để giúp cho ai lấy. Cái DVD về là bao à chứ có. Euro ta rồi thì nó không dây ngon chăng. Là chỗ làm muối của Ba Lan, lịch sử. Đây là làm bằng muối. Đâu chắc tối gì lắm, không thấy gì đâu. Với hai cái đồ sơ 3 4. So once again, hello, I'm Margaret Ratapopro, that's my Polish name, but call me Margaret, it will be easier. Very warm welcome to the salt mine. This is the first level of the salt mine. We are 64 meters below the ground, and there are 9 levels here, but tourists can see only salt was found here in the mid-13th century. And active mining finished here in 1996 because of very low salt prices and also mine flooding. And in this salt mine you will be walking on salt, so this is salt. Salt is also on the walls, and this is grey salt. So it consists of 90% of pure salt and 10% of impurities. And if you wish, you can eat salt, you can lick salt on our tour in the corridors. But please don't eat the monuments and the statues. And tourists sometimes really try to do that. Hey, follow me, please. Cái hầm này làm cũng công trình vô tận hả? Wait a moment. As you can see, there are lots of tourists in this salt mine. Tourists started coming here already in the 15th century. But at first there were 3, and salt was excavated here between 1649 and 1685. So today we're going to visit places from the 17th, 18th and 19th centuries. There are even older places here, but they are no longer safe. So they are not on
our tour. As you can see, there is lots of wood in this salt mine. Wood is a very good material here because it is impregnated by salt. So salt preserves wood and wood may last for a very long time. And that's why there's about 1 million cubic meters of wood here. So it's like a huge forest. Miners cut almost every forest in this Nhìn không thấy gì hết. Khi chụp hình vô cái nhìn không thấy gì hết. And this is the main part of that machine, a hand cross. For miners, as you can see, the wood here is white. It's painted. So this is an older part of the salt mine. It's from the 17th century. And as I said, miners used to paint it because it was better to see when it was very dark down here, and also more difficult to start the fire because it was actually painted with a special mixture of calcium and water. Please. So this is salt around us, grey salt. Grey salt. Grey salt. The colour is grey. Yes. And this, yes, you can lick it. Người ta liếm giờ lát ở đây nè, giờ mà liếm lát ở đây. Em mà liếm cho chấm gì đâu có thấm đâu. Vô đây chắc không lạnh đâu, lên chứ không lạnh. Kỳ này muối mặn, kỳ này hơi muối mặn hơn. Không, đưa nếm ngọt không? Không. Nó mặn rồi người ta mới đặt tên muối. Nó mặn rồi người ta mới đặt ngọt. This chamber illustrates the danger connected with gas methane, or as we call it, methane. Methane is lighter than air, so it accumulates in the upper part of the chamber, and it's released from the rock mass at the excavation of salt. And combined with earth in specific portions, it makes an explosive mixture, which on the fire explodes. And in the past, miners did know effective ways of ventilating the start digging in that place. At the moment we are safe because as active mining finished here in 1996, so there's no more danger in terms of these gas explosion because we do not mine. But we still produce salt from salty water because there is much underground water here which is very dangerous. Connected with underground water leaks. There were many fires because of the amount of wood and also gas methane. There were gas explosions and collapses of some chambers as well. So there were many accidents, and that's why miners were very religious. They prayed before and after work, and they also sang religious songs. And muối này ăn nó tốt. Dạ, tốt. Muối trắng. Muối trắng. So that's what's left once miners extract the salt from this place. And over there you can also see these huge blocks of salt, like 2 tons. And actually they were lifted using the rope from this machine. So one of the rope was going up, lifting salt, and the other one going down, transporting wood, for example. So keeping balance was necessary. Làm lửa, cái lò lửa. This is the model of the Neolithic village. Okay, you have to wait a moment for the whole group.
This is the model of the Neolithic village, which was made following archaeological findings in this region. For 4 volunteers who tried this machine. Okay, watch the road. Careful, careful. 1, 2, 2 more. 2 more. Dạ cầm. Vừa rồi. Dạ được. Chị nhắn có lên cười đấy đó. Stop. You can change the direction now. Water in the surface. Water is very dangerous for the salt mine because it dissolves salt. So they use these wooden pipes, channels, and wells like this one for pumping water. Thấy dưới chân chị không? Thấy dưới chân chị không nè? Thấy. Tại sao vậy chị? Có nghe nó nói không? The Holy Cross Chapel. You can see the figure of Jesus Christ crucified. It's from the 17th century and it's made of wood. So wood is a very good material here. Everything is made of salt. Trời. Meters high. It was reopened last year in December after over 5 years of renovation works, and you can see how huge this wooden structure is. So it must have been extremely difficult to transport the wood down here, and it took miners more time to transport the wood than to build this entire structure. And if you walk up these stairs, you would get to the first level of the salt mine, so it's a kind of shortcut. And this chamber is lit with a chandelier made of pure salt crystals, and there are 3,700 salt crystals over there. And there's also the place for the salt mine orchestra, which plays here from time. No, not yet. Not yet. Proszę? Nie Cô không chịu mượn đó. Con nói lên tránh đổi giờ em dạ để trả dạ được rồi chị. Em chỉ sợ chị mua bất ngờ, chị mua bỏ đồ chị. Đây chị không có thích mua đồ về chân nữa, nhà nhiều quá chị về chân. Ở đây chị không có thấy hấp dẫn chị, thành ra chị không mua. Giờ em lấy không? Chị hỏi chị. On the right side is the monument of Saint John, who was the patron saint of the drowning. And as I said, we are 130 meters deep.
tôi coi người nào gõ được gối rồi đấy ta không được gối thì tôi coi rồi. Bà Loan hồi nãy mở thì giờ phải đi đầu nè. Phải đi đầu. Chỉ cái điểm tập trung. Ok. Yeah, đi luôn. Yeah. Continue. Yeah. Yes. Đi luôn đi, còn có 4 chỗ nữa ha. Okay, I will go with you to the lift, but... Rất tiếc. Nhưng mà bữa nay mình ăn ở nhà hàng vậy khách sạn mình ở. Vậy hả? Ăn tại đó luôn ha. Vậy ăn đồ Ba Lan rồi. Về khách sạn ăn đồ Ba Lan. Được. Có lý không, nhưng mà có thì nó cũng sẽ sạch sẽ tương tác. Tôi sẽ hỏi tôi xuống spa được không? Hai đem đồ theo không? Xuống spa. Mà mình có trả tiền spa không? Xuống. Hỏi rồi. Có trả hả? Không có trả phải không? Mà đây là cái sau để cho nó nói luôn. cho hoàng hậu nó cao hơn thấp hơn. Và đây là cũng là nhạc cái không giáo phải có đâu đó hả? Không giáo là nó nhớ đâu rồi tôi yes. Đây là thành phố cũ của Ba Lan. Nhà thờ Church Mary thế kỷ thứ 14. Đây được rồi. Đây là thành phố cổ. Cổ Phô Lành. 它关下来了，现在只剩个这也是叫批布馆。对面是批布馆，这个是中古时代欧洲。Wow. Lạ dữ hả? Tưởng ai lên nhưng lạ dữ. Chứ mấy người lên thôi à, bà không nói điều không kịp đâu. Ở đâu đây kia? À. Kia.
cái nữa, cái này cái này nha. Không có chị, anh Thanh không muốn chụp hình. Mình không có quay chụp hình. hình nó kệ. Lan cảnh đẹp của tao vui. Ok, bây giờ mình vào tới thành phố Budapest.现在我们进到布达佩斯这个城市，旁边也是多瑙河，cái sông Danube là kế bên. Thành phố này đó là bắt đầu xây dựng từ thế kỷ thứ 9. Rồi mãi đến thế kỷ thứ 15 là bắt đầu tức là phát triển mạnh lên. Giờ cái ông vua đó là Matthias. Thì mà sau thế kỷ thứ 16 thì nó bắt đầu người Thổ Nhĩ Kỳ nó xâm lược cái thành phố này, và sau này lại tới cái thời kỳ Áo Hung. Áo Hung là tức là nước Áo, tức là nó chiếm thành phố, chiếm nước Hung. Cái nước Hung được thành lập nước Hung là thành phố Budapest thành lập 1000 năm. Một tòa nhà rất là đẹp, và là một tòa nhà là có vào 200 cái phòng, rất là lớn. Đó, mình đến cái tòa nhà Quốc hội, rất là đẹp cái tòa nhà này. Ở trước mặt mình đó, Quốc hội大厦就是我们加油政权. Được, không sao. Cũng nhà thờ quá. Đây khúc nè. Lấy khúc anh lấy hết lấy cái nhà đó cho anh. Con đường này là ý nghĩa làm sao rồi? Chỗ này nói thôi cái gì? Quảng trường ra tàu Quốc hội. Tàu Quốc hội. Duy có điều tàu Quốc hội hơi cũ à, đáng lý ra phải làm mới mới được. Hả? Có ông lính gác kìa. Menjünk a metróba, dòng sông Budapest. 明天在河的对面，你可以再拍那个格威大厦，因为我们在高上面容易拍，格威大厦和旁边太近了。Hả? Cũng không có nhiều, mà nó cũng có nhiều, cũng có Việt Nam ở đây. Mà nó là một cái thuyền, nó làm giống như cái bus vậy đó. Ô tô bus. 巴士在水上走。
那个巴士好像在水上走。然后，chiếc cầu này đó là cầu nổi tiếng là cầu Seine, cầu là nó là Seine桥Seine。明天。对面那个绿色的是什么建筑啊？洋葱顶的，艾瑞。艾瑞。这是山路还是缆车啊？我看有吗？这是缆車還是山路？橫過那個。Paris Budapest？那我可能就做是吧？你哋話緊啊？我們過這個鐵索橋啊。现在往佩斯的方向走，汽车路过这著名的铁索桥。因为我们的酒店就在佩达那边布达那，等我们đi ra。这边是佩斯，现在照的是布达。那个城墙，所以佩斯都來回啦。nhớ tội nhớ là để nhiều cơ hội làm giờ không kỳ tại sao sẽ không đủ à quá dân tộc của Hungary 好像没有吃肉。我叫没有吃肉，然后我都闻到豆豆了。bánh gì không? Dạ bánh không? Không chế thì bánh gì? Cái地方。Drop her back off to the front. Hungarian drivers, they never stop, so it's very dangerous. Of course, river crossing is英雄广场，今天是8月。 Đây là quảng trường. Chỗ này nó hô quảng trường gì hả? Quảng trường. Just a few sentences before we are taking our photos here. I would like to tell you that this square was built in 1896. The Millennium Celebration took place here. And the big goal of the square is to show Quảng trường anh hùng. Hero Square. Hero Square. Hero Square. on the top of the Saint Stephen. Là nhà thờ lớn nhất của Budapest. Cái nghĩa gì vậy cháu? Cái nghĩa nó sẽ là gì? Đó là cái gì? Cái này là gì? Cái này là cái gì? Cái này lại đó bà lấy được hút luôn kìa.
Nhà thờ của Inside, nhà thờ của Saint Stephen. Có, tại vì sáng tôi thấy là đầu kia là nhà đi dòng sông xanh, sông đổ màu tùy theo ánh mặt trời rồi đó. Sáng ra nó đỏ màu đen thôi à. Hồi sáng đi ra là đầu kia tôi thấy xanh kiên chứ tôi thấy rõ ràng. Xanh kiên cũng như cái điệu mình nói đóng không heo vậy đó. Now we will climb up to Buda here and we will visit a 700 years old settlement, the so-called Buda Council district. We have 2 entrance tickets, so I would kids and first we enter in the church, after we go up to Fisherman's Forts, and after this you will have time for many photos. From up you can take your best photos, you can have the best view to the parliament building. We will not turn back here, 12 o'clock we will go to another place. Mình phải đi chung hết, đi chung cả, đừng có đi ra ngoài chụp hình đi đâu hết. Sau khi mình đi vào nhà thờ và đi xong cái đâu đài về người đánh cá là mọi người sẽ cho mọi người cái thời gian chụp hình, và tại vì cái trên cái đâu đài của người đánh cá đó là rất là đẹp, chụp về cái cảnh của thành phố, và cho nên mọi người không cần đi tách rời ra, tại vì mình phải mình lấy vé để mà vào nhà thờ với lại vào cái đâu đài. Ok, sau khi đó mình cho cái thời gian chụp cho mọi người chụp hình. Đây cái chỗ xuống xe là không phải là chỗ lên xe nhé, mọi người đừng có lộn nhé. Xuống xe lên xe tôi đứng đây. Anh à, đây là lầu đài gì, trời ơi chết rồi. The church was several times reconstructed because it suffered serious damage during the Turkish time, during the Austrian rule, First World War, Second World War damaged it. And the last reconstruction work, renovation, started 5 years ago, so actually the church is under construction. Neo-Gothic is the main style of the church, and it is covered by limestone, so the main material for the construction is limestone. Đó rồi. Why? No, It's okay, try it. Đem đi ra ăn cái. Đây là lầu đài của Fishman. Cái con Fanny á, nó tẩu giả gì mày? Mình giơ tay đi tới nào mình không mua thì mình say no. Đẹp thì mình mua. Một người trước đi chặt rồi bỏ tay. Con nhiều hơn con mà. Đó cái này quá. Ồ, cái này quá đẹp.
Cái này đẹp lắm nè. Ở khu phố này. C'est pour la neige. Pour una muda da neige. Che profumo dolce? No, prendiamo? No. Che cosa? Sì. Prendiamola così. Oh, andate dietro la riva. Chỗ hoàng cung. Để em chụp anh cái đó. Ủa? Quá đã. Đi để thêm vườn trồng và đi ban ngày. Chứ là cái chiếu của mình không có đem cái máy theo. Chụp hình nha, anh lấy ra, chụp hình ra. Chiefin. Đây là hoàng cung gì chị ha, chị Liên? Cái tên nó có nhớ. Dạ, cái tên nó nói em mệt quá. Tên nó có đọc tên tiếng Áo á. Khoan, để em. Đây là hoàng cung của Áo. Cho em quay cái đi. Cho em quay người đẹp của em chút coi. Nha chị Hoa, quay người đẹp của em chút nha. Cô đẹp thôi chứ. Khách lớn.
这个皇宫呢，是相当于中国的颐和园，法国的凡尔赛宫，是也叫 Summer Palace。No video， sorry， No video. Đây là vườn phía sau vườn bông của hoàng cung Áo. Phía sau vườn bông của hoàng cung. Anh đi ra trước em quay anh cái đi. Quay lợn cái đi trời ơi. Anh dòm cái đi. Xoay lại em rồi đó ra quay cho em cái. Trời ơi, thảm cỏ đẹp quá ha. Không mà cái này không đẹp bên Pháp rồi, đỡ nhớ bữa mà mình đi bên Pháp không? Và mấy người ta chụp hình ta đẹp quá chừng luôn đó. Nomination to enter to sing here. Pavarotti sings here. Domingo sings here. Yeah. All the things you want to become famous, you have to sing here. Yeah. State Opera House, like the Sydney, Australia Opera House, 学校雪梨啊，悉尼的 Opera House， 国家歌剧院啊。This is actually like l'Opera in France, at Francais, or Covent Garden, La Scala in Milano. This is one of the same high level, like the Metropolitan in New York. But this opera house was bombed during the Second World War. 在第二次世界大战曾经被炸毁，又重新整修。They did a renovation after the Second World War. 1955 reopened again. 像双胞胎的建筑物哈，1981，对面是1881年的时代所建造的。OK。So we make half an hour. Yeah, now the time is 11:15, 11:45, back to the bus. Follow me please, we get off and go up. phá lệnh, The Winter phá lệnh, 紫禁城 in China. Hoàng cung mùa đông. Here at the back side you got 2,660 rooms.
2660多个房间 2,660 rooms, yeah? And now this is a museum now. Here you can see the sign Hofburg Wien, W-I-N, that's Vienna, Hofburg here. So we have different museum here, 20 different museums. Oh, Roman Catholic only allow one husband, one wife. So one wife died, the second one, the third one. But this poor lady is supposed to symbolize the virtue of the emperor, 皇帝的美德. You can see the poor lady sitting underneath it. He likes the Roman Empire, so he asked the architect, he asked the artist to build him like a Roman Empire, like a Caesar, Julius Caesar up there. 他很喜欢罗马大帝的样子，装成罗马大帝的样子。Underneath it is his motto. Written there, Amore meo populus mine. My love is devoted to my people. But the people doesn't like him very much. Yeah, because he started the censorship, no freedom up there. 所有的头衔都在这边，皇帝、国王、大公爵都在上面啊，瑞士大公爵。这里面呢有一个博物馆 museum inside here. You see the horses over there, the horse carriage. Yeah, you can go on the horse carriage. 20 minutes, 40 euros. 40 minutes, 55 euros. 5 people can see one horse carriage. Square here. Here, this, you can see the angel up there is killing the devil up there, yeah? 你可以看到那个天使手上拿一个剑，拿一个盾牌，在杀这个恶魔在这边。Here on the left-hand side, we have an open-air museum. They were digging out the floor to do a subway station. And finally, they found some ruins here. 2,000 years ago, Austria was occupied by the Romans. 罗马人来过这边，罗马人的古迹。So here we have something from around 2,000 years ago. The ruins up there is a museum, open air museum. Here, this street is also the main house. The main house, Elizabeth. To your right hand side here, this fountain is supposed to symbolize the marine of the Habsburg dynasty. 哈布斯堡王朝他们的这个海军的力量 the power of the marine here, you can see there. On the other side, the fountain over there, the power of the soldiers. Greek style, 新希腊式的建筑物。On the right-hand side, the Rose Garden, 玫瑰。Here to the right, the White House is called the National Theatre 话剧院 starting from September until June 9月到6月的时候话剧院 National Theatre former time used to be the Royal Theatre 以前叫皇家话剧院 up there Apollo 阿波羅 1888 was built 1888年 on the left hand side City Hall 市政廳嘅地方市政廳很漂亮 very beautiful City Hall from far away looks like a church and this was designed by a German architect Friedrich Schmidt 史密特先生所设计的 City Hall. Right now we have a food festival. 他们的美食展览啊 ，one can go buy international food. 12 o'clock sharp noon 啊，12点钟敲钟了，吃饭了。So this is the Twin Tower Church motif. Motif is the Latin word for Thanksgiving. 感恩纪念教堂，感谢上帝的恩典，保佑他们的皇帝没有被刺杀成功。感恩纪念教堂讲得很好听，奥匈帝国匈牙利人很恨奥地利的皇帝要刺杀他。One Hungarian tailor want to kill the Austrian emperor. The emperor was saved by right here. 2号跟4号地铁交接的地方，这个右手边 underground 乌板啊。Here to the left you have the Vienna, we call the twin sister, twin brother. City between 叫做 Bratislava 60 kilometer away from Vienna 60公里从维也纳过去 You see the ship is arriving to the harbor 它的小小的 catamaran 已经 Small Danube 小多瑙河 The building on the right hand side belong to the insurance company 他们的保险公司 Unica Bank and Insurance Company 它的银行跟保险公司的一栋大楼Now already crossing the river, this is the second district, 第二区的地方 Aspern Brücke. Aspern is the place the Archduke Charles
one of the hero of Austria. He defeated Napoleon, the place called Aspern, the Battle of Aspern. So remember the victory. So they named this church, they named this bridge Aspern Bridge. Yeah. 这条街叫 Aspfield。这个字 Prata 这个字从西班牙文 Prado 绿地的意思过来的哈。Former time, this place used to be the royal hunting place. Now it's for jogging, for bicycle, for running. 4 kilometers long to the right, Prata Alley 啊。这边前面右边就是 Prata 他们的散步休闲的地方，还有骑马跑步的地方，4公里长的 Prata Amusement Park. The Giant Wheel 大转盘。One round of the Giant Wheel. There's 2 revolving restaurants. 165, 107 meter high, and in the summertime you can also have bungee jump. 可以蹦极跳从那边上面跳下来哈。Here on the right hand side, this is the Danube Island 多瑙岛。Underneath, you can go grill, you can go bicycle, 可以骑自行车，可以散步休闲的地方。Danube Island 多瑙 Island. And here, this is the New Danube 多瑙河，新多瑙河。So this is the Armed Relief Channel， 我们叫做他们的这个泄洪的水道在这边。On the left hand side here, you have the United Nations 联合国城。1979 was built. United Nations of Austria， 奥地利的联合国城。The headquarters in New York， 总部是在纽约，分部在 Geneva 日内瓦 and Vienna. We have 2 United Nations in Europe. One is in Vienna. One 反风船，大部分都是在划船或者踩船在这边。Here, this part of the Danube, it's called the Danube Island and Danube Alte Donau, Old Danube. Here you have the very beautiful revolving restaurant, Donau Park, Danube Park. 多瑙河中在船上面有一个游泳池。You can drink and eat and then swim here. You can drink beer and jump into the water. 今天也还可以睡，今天还算暖和。Now it's around 24, 25 degrees Celsius. Yesterday was only 15 and raining. 昨天很冷，15度，今天24度。The maximum temperature for today afternoon is 27 degrees Celsius. 今天下午再到27度左右。Today, tomorrow, back to the summer, and the day after tomorrow again. Radetzky March, 拉德斯基将军进行曲 the march, Radetzky March. Now the building on the left is economy. This is called the Ministry of Economy. 他们的这个所谓的经济部的地方，1950年的时候重新整修过了，在这边。然后1950年的时代在这边。You can see black color is the acid rain, and also because of the acid rain， 因为是这个黑色的颜色，酸雨的关系。Here 5 minutes stop a little bit， 酸雨的关系，还有呢，因为这个是because of the also there's no just 5 minutes here also because of the pollution 酸雨跟空气污染的关系。Original is in white color， 最早是白色的颜色，是 in the sandstone 砂石的 absorb a lot of dust here So here St. Stephen。纪念这个圣史蒂芬。Inside we have a lot of sculpture， 里面很漂亮的这个石头的雕塑。850 years， 850年。The landmark of Vienna here. Here you have the horse carriage. You can go by horse carriage here. Okay. So this is the city center. We call it St. Stephen Cathedral, St. Stephen Square. 圣史蒂 very famous cafe house， 吃冰淇淋啊，喝咖啡啊，吃个蛋糕。他们中午就这样吃了，优美呀。So now we are heading over to the City Park Kursalon, take a picture of Johannstraße, the last stop. 最后一站了，在小金人维也纳的市立公园、城市公园。Giờ là chụp tượng, cái tượng của ông nhạc sĩ đó. Không xuống cho đó mà. Còn cái bánh xe Ferris wheel nữa. Gần đó luôn. Cái tượng của Johann Strauss. Cái điện của ghé này. Ghé tượng đó. Có ghé tượng. Here you see the tram here, streetcar. 我们这边有电车，有轨电车。楼下呢有地铁。So this place is called Schwedenplatz, Sweden Square. Why Sweden Square? Because during the Second World War, Vienna was destroyed, part of the city. They need to do the renovation, spend a lot of money. So the Swedish people helped the Austrians rebuild the city in order to thank the Swiss.
知道这4个能鼻子、眼睛、嘴巴。Cảm giác có sẽ hơi ngộ quá.鼻子、眼睛、嘴巴。维也纳市政府它负责园艺方面的这个公园在这边哈。Here this is the subway station, also designed by Otto Wagner, 欧图华格纳 Art Nouveau Jugendstil 青春派建筑的风格。S is not car park S 啊，有个 S 不见了，那个 S 不见，跟叫 Stadtpark City Park。So here you can see original was the gas lamp， 最早是瓦斯灯，现在变成了电灯。Still according to original style, he likes the combination between the iron ore and the stone。他喜欢呢这个石头的跟这个钢铁的这个装 ready 啊，10分钟啊 1:10 coming back to the bus again。Follow me please， 跟我走 ，we go in front and turn right。我们从前面往右边。Đây là bức tượng của ông gì cái gì đó. Eric 帮我照一个啊。对呀，这个。Yeah. Của Suwaki tách rời tiệm Suwaki cho nội Suwaka Chốc. Đây là thành phố của Swalakat. Một hồi nữa là mình đi về ngay chỗ nãy hả em? Đúng rồi. Bốn tây tháng 4 là quảng trường đó là năm 1945 đó là giải phóng, tức là sau khi thất bại của Đức á, đây là quảng trường coi như là quảng trường giải phóng. 4 tháng 4 cũng là một quảng trường quan trọng của thành phố này. Năm 45, tức là sau 45 á, Đức thất bại đó, đại dịch thế chiến á. Bây giờ nó gọi là quảng trường là cái ngày mà giải phóng. Giải phóng tức là giải phóng Đức 45 á. Đức thống trị, Đức và cai trị. Đức cai trị. Sau khi 2 tháng 4 1945. Chấm dứt tháng 4 45. Lúc là Nga, lúc là Nga chưa vô đây. Lúc nó giải phóng lúc rút ra này. Yeah. C'era volava, no?
Gì hả? Cây này đẹp quá trời. Đây ở tại Đài Trung, Đài Loan. Không biết kêu bằng cái gì nữa. Đây là chùa lớn nhất của Đài Trung. Và chị bông lai chị. Dạ. Nghe mùi bông lai mà. Wow. Đây là trong ngôi chùa của Taiwan, những bức tượng Phật lớn. Đây là cảnh của Sun Moon Clash, có nghĩa là Nhật Nguyệt Đàm ở Đài Loan. Dòng sông thơ mộng mà Quỳnh Giao đã viết rất nhiều về dòng sông này. Thấy thằng hầu nó dắt vô. Anh chụp em bôi này. Rồi cô là. Có cái gì? Xem cô chậu. Đẹp quá trời, đẹp luôn. Đẹp. Ông nói không dám nói 18 rồi đó. The people just rename the state. That's why President Fee. Dạ chụp giùm em anh President Thanh. President Fee. Sáng không có đủ lắm ha. Trời ơi, rồi thuyền ở đâu bơi thuyền ta? Quỳnh Giao nó bả tả làm sao mà ở chỗ này mà thấy mà lạnh lùng chị nói em nghe. Bây giờ dòm nó không lạnh lùng lắm ha. Đâu có lạnh lùng tới đâu, đẹp thì cũng có đẹp thiệt nhưng mà đâu không đẹp đến nổi. Chắc là tại nhà văn á thì
Here is a sun lake, still sun lake. Still sun lake. Sun lake. After that, moon lake. Yeah, here is still sun lake. This for in here for sunlight. Island. Hotel is over there. Yeah, over there. The temple. Temple, Yeah, the Wenwu temple. So that one, the white one, that's a hotel. Yeah. Where? So that's Bên đây là moonlight. Mời. Kevin, what they do with that one? Anh đi ra They đó. decorate whatever they do something underneath. Nước ngọt anh lên đâu có that one? Yeah, float. It's a float. Millet wine. Millet wine is a Aboriginal people. They drink this beer. They drink this wine. So I think you can test, but don't buy it. You can just take test. ở trên lầu của cái gì Nhật Nguyệt Đàm, quang cảnh xung quanh của Đài Loan Nhật Nguyệt Đàm Đại Trung. Geography Central Point. So right now, this is the heart of Taiwan. Central Point. Central Point. Anh chụp không? Chụp không? Chụp cho chị. What does it mean? Taiwan Geography Central Point. Central point of the island. Right. This way. Right, this point is the central point, heart of Taiwan. Heart of. Dưới dòng địa, em sâu hình ông địa, ông Phật vậy. Dạ. Vụ mà động đất đó là biết rồi. đi nhanh nha. Nó tới chạy mệt lắm mà. Núi lửa Đài Loan. Mùi phosphorus lưu huỳnh đó. Anh chụp cho anh liền. Anh đứng vậy đó, anh quay cái gọi đấy. Bắn trứng rồi vợ. Ở bên người cổn 2 tháng nó bắn trứng tại chỗ lên anh. Nước đang sôi. Và sôi rồi anh, nước sôi này là em quay cái này. Hơi nắng xa mà. Số xỉu ạ.
哎，你说我上去叫我出门吗？我的饭有点亮。那穿什么腿呀？那叫风情啊。 Chắc nó xì ra từ mấy cái lỗ này không? Dạ. Cái lỗ tròn tròn đó anh. Nóng đó chị, nóng đó. Bây giờ coi ở dưới tròn, nước ở dưới nó sôi vậy chị. Chắc là nó xịt từ cái lỗ lên đó. Biết rồi. Hồi nãy em có cầm. Đây là nhà của Tống Mỹ Linh ở Đài Loan. Hey, regular people cannot afford to live like this house. But this house still keeps very good. Yeah. Now who doing that? No, nobody. No. Just the heritage. Right. When in recent power, but live like that. Power. There's a lot of power and a lot of was leading very no. Không phải vua mà là tổng thống. Dạ, tổng thống Cận Thị. Thấy đây này, đây những cái con này này, đấy. Dạ. Cá chẳng. Mà tôi lẹ lắm, tôi nhanh lắm, chẳng còn là họ càng chống nặng là đẹp. Mình về thì về. Ông xã mình đó, mình mua cây của Tưởng Giới Thạch, nơi Tưởng Giới Thạch và Tống Mỹ Linh relax. So China used to be Taoist. So transfer我带出给的。你看他现在就是往大的平数走，他根本不晓得，他才不要小的。你60平价格差不多，可是60平它价格又低，好像100平的价格。
Còn vô người ta cắt cái chuyên môn, cắt qua lá cành không. Cái tách đó. Cái tách cho cái quai. À, có quai. Thấy người đặt vậy chứ tôi có thấy đâu. Không đẹp. Cô chụp dùng tôi lấy cái phốt này. Này phải cao rồi chứ bà. Này là Nè, đi xuống đây, xuống đây. Em đi đánh lên, em đánh lên đây. Anh đi đứng không ạ? Viện Buddhism Taiwan. Turn forward to the one. Không, quá từ từ ngoài đi vô trong vô. Cái chỗ này là kêu chỗ gì anh ha? Temple gì đó không biết nữa. Symbol, qua em chụp em này bôi anh. Cái chùa này đây là 89 bậc. 89 bậc thang. Đứng nơi góc đây.
안녕하세요. Silishan Temple. Có cải đi vô trong chút đi sao? How old? Well, originally it's 1734, but destroyed during World War II. Destroyed. So we see this is a new one, but only the tone. Yeah, on the floor. Yeah, this is a original one. Right. This is a bronze dragon pole. Very special. Very special.